Kính thưa quý khán giả và các bạn, Hòa Thành đô thị vừa được Ủy ban Thường vụ Quốc hội công bố thành lập thị xã thuộc tỉnh Tây Ninh vào tháng 1 năm 2020. Hòa Thành hôm nay chuyển mình vươn lên đầy ấn tượng cùng với thành phố Tây Ninh trở thành liên vùng đô thị rộng lớn của tỉnh. Đây cũng là kết quả sự lãnh đạo của Đảng, tạo sự đồng thuận xã hội trong nhiệm kỳ qua. Đảng bộ thị xã Hòa Thành vừa tiến hành xong Đại hội đại biểu lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025. Những kết quả đã đạt được trong nhiệm kỳ qua là điều kiện để Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thị xã Hòa Thành tiếp tục phát huy sức mạnh hệ thống chính trị, khắc phục những khó khăn, vượt qua thách thức để xây dựng đô thị Hòa Thành ngày càng đổi mới, văn minh, giàu đẹp. Chuyên mục tiến tới Đại hội Đảng kỳ này xin giới thiệu đến quý khán giả những kết quả nổi bật mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Hòa Thành quyết tâm thực hiện trong thời gian qua. Kính mời quý khán giả cùng theo dõi. Thị xã Hòa Thành là một trong những trung tâm kinh tế văn hóa xã hội của tỉnh Tây Ninh, có tổng diện tích đất tự nhiên trên 8.292 ha, dân số 147.666 người. Hòa Thành có nhiều lợi thế về cảnh quan, kiến trúc, công trình độc đáo, văn hóa truyền thống, với nhiều địa danh du lịch tín ngưỡng nổi tiếng mang tầm khu vực và quốc gia. Hiện trên địa bàn Hòa Thành có tuyến đường thủy sông Vàm Cỏ Đông và tuyến đường quốc lộ 22B chạy qua các xã Trường Đông, Trường Tây, Long Thành Nam, phường Long Thành Trung, phường Hiệp Tân, có trung tâm thương mại Long Hoa, cụm công nghiệp và cảng Bến Kéo là điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Đảng bộ thị xã Hòa Thành hiện có 54 chi đảng bộ cơ sở trực thuộc, trong đó có 11 đảng bộ cơ sở, gồm 8 đảng bộ xã phường, 2 đảng bộ lực lượng vũ trang, 1 đảng bộ cơ sở sự nghiệp và 43 chi bộ cơ sở, với tổng số 3.456 đảng viên. Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thị xã Hòa Thành đã phát huy tinh thần đoàn kết, tập trung lãnh đạo chỉ đạo, khai thác tiềm năng lợi thế của địa phương để phát triển kinh tế xã hội, góp phần làm thay đổi diện mạo khu vực đô thị nông thôn và nâng cao đời sống của người dân. Về kinh tế, kết quả 5 năm qua, kinh tế Hòa Thành tiếp tục phát triển tích cực, đồng bộ, sát với tình hình thực tế của địa phương. Tốc độ tăng trưởng khá, tăng bình quân hàng năm là 6,59%, vượt chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ đề ra. Thu nhập bình quân đầu người năm sau cao hơn năm trước. Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tăng dịch vụ thương mại, công nghiệp xây dựng và giảm dần tỷ trọng nông nghiệp. Trong đó công nghiệp xây dựng tăng trưởng khá cao, chiếm tỷ trọng 47%, tăng bình quân hàng năm 6,29%. Thương mại dịch vụ chiếm 44%, tăng 8,51%. Tỷ trọng nông nghiệp giảm chỉ còn 9% so với đầu nhiệm kỳ. Về lĩnh vực nông nghiệp, tăng bình quân hàng năm 0,27%. Cơ cấu cây trồng chuyển dịch theo hướng tăng dần cây trồng có bao tiêu sản phẩm, mang lại hiệu quả kinh tế cao. Tổng diện tích gieo trồng các loại cây hàng năm bình quân đạt 5.653 ha. Giá trị sản xuất nông nghiệp tạo ra trên 1 ha đất gần 139 triệu đồng. Hạ tầng thủy lợi được đầu tư, tỷ lệ kiên cố hóa kênh mương đạt gần 57%, đảm bảo phục vụ tốt cho các vùng chuyên canh sản xuất nông nghiệp. Thu ngân sách nhà nước hàng năm đều đạt và vượt dự toán giao, đáp ứng nhiệm vụ chi ngân sách địa phương, hoạt động tín dụng ổn định, tỷ lệ nợ xấu được kiểm soát. Tổng thu ngân sách nhà nước trên địa bàn giai đoạn 2016-2020 đạt hơn 1.351 tỷ đồng. Tốc độ tăng bình quân hàng năm 12,22%. Tổng chi ngân sách địa phương là hơn 2.655 tỷ đồng, tăng bình quân 6,16% một năm. Trong đó, chi cân đối ngân sách gần 2.633 tỷ đồng, tăng bình quân 6,38%. Các chương trình đột phá, công trình trọng điểm của nghị quyết Đại hội Đảng bộ thị xã lần thứ 11 được tập trung lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện đạt kết quả tích cực. Nhiệm kỳ qua, toàn thị xã đã huy động tổng nguồn vốn gần 980 tỷ đồng, đầu tư xây dựng 246 công trình dự án phát triển đô thị và chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới. Nhiều dự án hoàn thành đưa vào sử dụng đã phát huy hiệu quả, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, làm thay đổi diện mạo đô thị của địa phương. Đến nay, Hòa Thành đạt 9 trên 9 tiêu chí huyện nông thôn mới và hoàn chỉnh thủ tục báo cáo về tỉnh đề nghị Trung ương công nhận thị xã Hòa Thành hoàn thành nhiệm vụ nông thôn mới. Có 7 trên 7 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, vượt chỉ tiêu 3 xã, nghị quyết là 4 xã. Chính sách an sinh xã hội luôn được sự quan tâm thực hiện. Các ủy, chính quyền, mặt trận tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội đã vận động các tổ chức, tôn giáo, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm, mạnh thường quân với tổng số tiền ủng hộ cho các quỹ nhân đạo từ thiện trên địa bàn được hơn 50 tỷ đồng. Từ nguồn quỹ này, địa phương đã chăm lo nuôi dưỡng thường xuyên người già neo đơn, trẻ mồ côi, hỗ trợ vốn vay giải quyết việc làm và tặng gần 41.300 suất quà,
xây dựng sửa chữa 243 nhà đại đoàn kết, 49 căn nhà tình nghĩa. Qua đó góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn hiện nay còn 0,66%, giảm 3,03% so với đầu nhiệm kỳ. Lĩnh vực quốc phòng an ninh có nhiều đổi mới trong lãnh đạo chỉ đạo, triển khai đồng bộ toàn diện có hiệu quả nhiệm vụ quân sự quốc phòng địa phương. Nổi bật là chỉ đạo tổ chức thành công diễn tập khu vực phòng thủ thị xã năm 2016, chỉ đạo 8 trên 8 xã phường diễn tập chiến đấu phòng thủ đạt kết quả tốt, an toàn tuyệt đối, đạt chất lượng cao. Nhiệm kỳ qua, Đảng bộ thị xã Hòa Thành đã tập trung thực hiện có hiệu quả các giải pháp xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, nhất là công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng được quan tâm. 100% đảng viên được học tập đầy đủ các chỉ thị, nghị quyết của Đảng và đăng ký tham gia học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh theo chuyên đề hàng năm, gắn với việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ. Các cơ quan ban ngành và các tổ chức chính trị xã hội chuyển biến rõ nét, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức thành viên đã triển khai thực hiện nhiều cuộc vận động, tiêu biểu như phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, phong trào nông dân sản xuất kinh doanh giỏi, 5 xung kích phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ Tổ quốc, 4 đồng hành với thanh niên lập thân lập nghiệp, phong trào phụ nữ tích cực học tập, lao động sáng tạo, xây dựng gia đình hạnh phúc, gắn với xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, đã góp phần cùng cấp ủy chính quyền địa phương thực hiện có hiệu quả phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Những thành quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Hòa Thành đạt được trong thời gian qua thì hết sức là trân trọng, khẳng định được sự đoàn kết, thống nhất trong toàn Đảng bộ, niềm tin của nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng ngày càng một được nâng lên và sự khát vọng và động lực cho quê hương Hòa Thành tiếp tục phát triển mạnh mẽ và năng động hơn nữa. Vì vậy, trong thời gian tới, Đảng bộ thị xã Hòa Thành quyết tâm xây dựng và phát triển một cách toàn diện hơn nữa, hiệu quả hơn nữa, tập trung mọi nguồn lực xã hội để phát triển hạ tầng đô thị, hạ tầng nông thôn, hạ tầng về dịch vụ, thương mại, du lịch, y tế, giáo dục với mục tiêu là xây dựng thị xã Hòa Thành văn minh, sạch, đẹp và thân thiện. Các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm mà Đảng bộ xây dựng trong thời gian tới sẽ nhằm hoàn thành vượt mức mọi chỉ tiêu kế hoạch của kinh tế xã hội đã đề ra. Trong đó sẽ có một số những nhiệm vụ và giải pháp mang cái tính đột phá. Chẳng hạn như là sẽ ưu tiên đầu tư phát triển các khu đô thị mới, chỉnh trang hệ thống hạ tầng khu vực nội thị và các hệ thống giao thông kết nối. Trong đó chú trọng chọn lựa và phát triển một số trục phát triển kinh tế quan trọng để làm điểm nhấn, làm điểm đòn bẩy, thúc đẩy cho sự phát triển chung của thị xã Hòa Thành. Sẽ phát triển dịch vụ du lịch trở thành ngành kinh tế quan trọng của thị xã và là một điểm đến quan trọng trong tổng thể phát triển du lịch của tỉnh. Việc quan trọng nữa là nâng cao chất lượng của dịch vụ công, tập trung xây dựng cơ sở hạ tầng về công nghệ, cơ sở hạ tầng dữ liệu để đáp ứng được hoạt động của chính quyền điện tử, tiến tới xây dựng đô thị văn minh trong thời gian tới. Đó là một số cái nét, một số cái nhiệm vụ, giải pháp mang cái tính đột phá và trọng tâm của Đảng bộ và nhân dân Hòa Thành sẽ thực hiện trong nhiệm kỳ tới. Với truyền thống đoàn kết, thống nhất, trên dưới đồng lòng chung sức, cùng với những kinh nghiệm đã có, Đảng bộ thị xã Hòa Thành quyết tâm nỗ lực phấn đấu đạt nhiều thành tích kết quả to lớn trong quá trình thực hiện nhiệm vụ chính trị, lãnh đạo, chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh trên địa bàn, không ngừng nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân, đưa Hòa Thành vững bước đi lên cùng với các địa phương trong tỉnh, góp phần xây dựng quê hương đất nước giàu mạnh. Quý khán giả xem đài thân mến, chuyên mục Tiến tới Đại hội Đảng kỳ này xin tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.